Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta thử cùng nhau làm rượu dâu nha các bạn. Hôm trước cả nhà mình đi vườn dâu và thu hoạch được khá nhiều dâu tươi. Dâu khó bảo quản nên cách hiệu quả nhất là ngâm rượu. Bây giờ mời các bạn cùng tìm hiểu cách ngâm rượu dâu sao cho ngon nhất nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Hôm trước cả nhà mình đi hái dâu vui lắm các bạn. Cánh đồng dâu ở đây rất rộng, người ta trồng từng luống thẳng tắp nhìn thiệt là mát mắt. Dâu chín mọng rất tươi, ngon thích lắm các bạn. Vườn này là vườn dạng du-pic cho khách tự hái dâu, cho nên cả nhà mình thu hoạch được nhiều, rất là vui. Để chọn dâu tây ngon, chúng ta chọn những quả dâu chín màu đỏ tươi như thế này. Nó căng mọng nè, lá xanh tươi và còn nguyên vẹn, không bị úng hay dập nha. Tuy nhiên nếu dâu bị dập ăn không còn ngon nữa thì các bạn vẫn có thể ngâm rượu. Chỉ nhớ là cắt bỏ phần dập úng đi là được ha. Đầu tiên mình hòa tan nửa muỗng canh muối với 4 lít nước. Mình cho dâu vào ngâm khoảng 5 phút. Sau đó rửa lại với 2 lần nước cho sạch và để thật là ráo nước nha các bạn. Lưu ý các bạn rửa nhẹ tay thôi vì dâu rất là dễ dập nha. Tiếp theo thì mình cắt bỏ phần cuống lá. Mình cắt sâu vào trong một chút để bỏ bớt cái phần xanh này ha. Sau đó cắt dâu làm đôi hoặc là làm 4 tùy theo kích thước trái dâu ha các bạn. Mình cắt ra thì dâu sẽ dễ ra nước hơn đó. Dâu này trái rất là to luôn, mới hái nên rất tươi ngon nè. Trái nào nhỏ quá thì các bạn có thể để nguyên cũng được. Mình cắt xong rồi đây, cân lại thành phẩm là được 3 kg đó các bạn. Bình ngâm thì các bạn chọn bình có dung tích lớn hơn lượng rượu và dâu mà bạn sử dụng để ngâm được thoải mái hơn nha. Bình này của mình dung tích là 8 lít. Mình rửa sạch rồi dùng khăn sạch lau khô hoặc là phơi nắng cho thật là khô nước bên trong nha. Tiếp theo thì mình cho dâu đã cắt vào. Cứ một lớp dâu các bạn rắc vào một lớp đường cho đường dễ tan ha. Mình dùng đường cát nha. Các bạn có thể thay thế bằng đường phèn sẽ ngon hơn ha. Cứ mỗi ký dâu thì các bạn dùng 300 g đường là được nha. Cho vào đây thêm một ít mật ong. Cho dâu và đường vào xong thì sau đó mình cho rượu vào nè. Mình cho vào 2 lít tư rượu nha các bạn. Mình dùng rượu vodka và rượu rum có nồng độ 40 đến 45 độ. Các bạn dùng rượu nếp, rượu gạo đều được nha. Cho vào đủ 2 lít tư ha. Lưu ý là rượu phải có nồng độ cao, khoảng từ 38 đến 45 độ, giúp dâu không bị nhũng hư nha. Bây giờ mình đậy nắp lại để nơi thoáng mát, 1 tháng rưỡi đến 2 tháng sau là dùng được nha. Các bạn yên tâm là khi nước dâu ra hòa chung lại với rượu, rượu sẽ không còn nồng nữa. Đặc điểm của các loại rượu ngâm là để càng lâu thì càng dịu ngon. Tuy nhiên vì làm thủ công cho gia đình uống không chưng cất công nghiệp nên thời hạn sử dụng không quá 2 năm nha các bạn. Khi thấy đường lắng xuống, các bạn lắc nhẹ bình, khuấy nhẹ nhàng cho đường tan đều nha. Đây là bình rượu mình đã ngâm được tháng 20 ngày rồi các bạn. Thời gian này mình uống được rồi đó. Mình rót ra và dùng thử nha. Rượu có màu đỏ tự nhiên từ dâu, rất thơm mùi dâu đặc trưng. Có vị ngọt nhẹ, pha chút nồng của rượu. Thơm dịu, dễ uống.
Thậm chí phụ nữ cũng có thể dùng vì hàm lượng rượu đã hạ xuống rồi. Chỉ nặng hơn rượu trái cây lên men một chút thôi các bạn. Ngoài ra, rượu dâu tây có rất nhiều công dụng như giúp thanh nhiệt cơ thể, hỗ trợ tiêu hóa. Dâu tây chứa rất nhiều vitamin C, giúp tăng cường sức đề kháng, cải thiện hàm lượng collagen, làm đẹp da và ngăn ngừa lão hóa. Chúng ta nên uống từ 1 đến 2 ly nhỏ trong các bữa ăn hàng ngày để phát huy hiệu quả mà rượu dâu tây mang lại. Lưu ý là không nên lạm dụng uống quá nhiều, gây hại cho sức khỏe nha các bạn. Chúc các bạn thành công nha! Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!